ngày thứ hai tuần sau thì chúng ta sẽ đón một ngày rất là đặc biệt, đó chính là đêm Trung Thu. Vào đêm Trung Thu thì chị em chúng ta thường làm gì nè? Có phá cổ nè, múa lân nè, rồi rước đèn. Không có lứa tuổi nào là quá già cho một chiếc lồng đèn đâu. Vậy thì tại sao chúng ta không cùng tái chế những cái hộp đựng slime này để trở thành một cái lồng đèn Trung Thu, và sau đó thì còn có thể chơi bình thường giống như những hũ slime ta? Vậy thì cùng bắt tay với chị làm hai loại đèn Trung Thu từ những hũ slime này dưới 20.000 nha. Nếu các bạn không chơi, có thể để dành để chụp hình sống ảo post Facebook nè, rồi còn có thể tặng cho các đứa em của chúng ta đang cần nữa chứ. Nghe hấp dẫn đúng không? Thôi chúng ta hãy cùng bắt tay vào làm nhé. Nhớ nhấn like, share, comment và subscribe để trở thành một thành viên của đại gia đình Baby Kobo Home và trở thành một copy đáng yêu nha. Bây giờ thì cùng bắt tay làm thôi. Let's do it. Thì như chị vừa nói rất là đơn giản luôn. Chúng ta cần có đồ đựng, đồ khuấy, hồ trong, keo trong đó, activator là xong cái phần slime. Một cái hũ đựng slime, loại nào cũng được, tùy các bạn muốn chơi lồng đèn nhỏ hay lồng đèn lớn ha. Cái này sẽ thành cái khung lồng đèn chính của chị em mình. Một cái cây keo nến hoặc là súng bắn keo cũng được. Cây keo nến thì nó rẻ hơn là mua nguyên cây súng bắn keo mà thỉnh thoảng cả nhà mình cũng không có xài á. Đó. Rồi, sau đó là một cái loại một cái dây cột gì cũng được đó. Có sẵn ở nhà cái gì thì dùng cái đó. Rồi, tiếp theo nữa là nước, và quan trọng hơn hết đó chính là bột dạ quang. Thì đây chính là bột dạ quang ha. Bột dạ quang thì có thể phát sáng được ở trong bóng tối, và chị mua cái này ở trên Sendo, chị mua thử á. Đó, hay còn gọi là chợ sen đỏ gì á, chị cũng không biết nữa. Dạo này chị rất là thích thử mấy cái ứng dụng mua hàng online, cho nên chị đã mua được cái này. Nó phát sáng ở trong bóng đêm á cả nhà. Đó. Ngoài ra thì cả nhà cũng có thể tận dụng lại cái này, trong này phát sáng nè. Đó, thấy không? Khi đem ra ngoài ánh sáng xong rồi mình lắc giống như nè thì sẽ sáng hơn rất nhiều. Và cuối cùng là một cây bút hoặc là cái dạng như thế này đó. Đây là một cây bút bi nha. Nó có cái đầu như vậy, xong rồi nó có cái đồ móc như vậy để móc một cái loại charm gì đó. Thì cái này là một quà tặng của một bạn gửi chị review. Thì cảm ơn bạn rất là nhiều nha, chị thích cái món quà này lắm. Bạn gửi cho chị vào cái hôm mà tổ chức sự kiện vui choang đó. Rồi, chị sẽ remove cái này, tức là chị sẽ bỏ cái này ra. Chị sẽ bỏ cái charm ra và giữ lại cái này thôi, bởi vì nó có cái móc như vậy nè. Chị em mình sẽ tận dụng để làm cái đồ để mình xách cái lồng đèn nha. Rồi bây giờ bắt tay vào làm các bước cụ thể thôi. Như mọi khi chị em mình sẽ bắt tay vào làm một bạn slime trong nhé. Đây là những cái phần hướng dẫn cơ bản nên là thường chị sẽ để cho các bạn coi cho đầy đủ các bước, không có cần phải chỉnh cho những cái video khác để tìm hiểu kỹ hơn. Thì chị em mình sẽ tranh thủ thời gian tám với nhau một chút nha. Trung thu thì chị rất là thích, đặc biệt là ăn bánh Trung thu. Tuy nhiên là chị không thích ăn bánh thập cẩm. Thì có bạn nào là team ăn bánh Trung thu chay không? Hãy giơ tay lên và comment bên dưới cho chị về nhập hội chung một team nha. Rồi sau khi chị đã bỏ hồ và nước vào rồi, chị sẽ khuấy lên. Bởi vì cái này chị em mình chỉ cần một bạn slime lỏng thôi, cho nên là không có cần phải quá đặc. Hãy cho nhiều nước một chút xíu. Rồi, đã đến lúc để pha cái bột dạ quang này vào rồi. Sở dĩ lý do vì sao chị lại sử dụng bột dạ quang chung với lại keo trong, hồ trong, slime trong là tại bởi vì nó sẽ bắt ánh sáng tốt hơn so với lại slime keo sữa. Sau khi hòa tan thành một hỗn hợp màu sữa như vậy nè, là đến lúc chị em mình activate lên rồi, kích hoạt các bạn này thành slime nha. Khi mà chị đọc comment của các bạn ở bên dưới thì chị biết được là cái loại hồ này rất là lạ ha. Tức là cứ cho ít activator vào, sau đó là trộn đều, lấy tay nhồi thì nó sẽ nhanh hơn là mình khuấy. Bởi vì khuấy thì sớm muộn gì nó cũng sẽ bị cứng thôi. Nếu mà cái này xấu quá thì chúng ta có thể cho thêm một giọt màu vào. Màu gì cũng được.
và cả những cái kim tuyến hình mà các bạn có nữa. Ở đây thì chị có kim tuyến ngôi sao nên chị sẽ cho một ít vừa nè. Đó. Đặc điểm của loại keo này là nó sẽ tạo ra một cái chất nó rất là chickly luôn, và nó khá là tưng nên rất là thích hợp để làm cái loại lồng đèn này. Đây là cái chất cuối cùng của bạn này. Nó rất là giống như mà cái slime mà chị em mình hay mua, hay thấy ở trong nhà sách á, nó tưng á, slime lỏng. Đó. Rồi, bây giờ chị em mình sẽ bỏ vào trong một cái hũ nhỏ, hũ size S như thế này. Đó. Mình sẽ chuẩn bị một sợi dây, thì dây gì cũng được luôn. Ở đây thì chị có sẵn cái sợi dây này, dây thừng á, dùng để làm thiệp. Thì trước tiên á là chị sẽ cố định một cái đầu dây này ha. Ở phía dưới đáy này chị sẽ dùng keo nến nè. Đó, chị sẽ dán. Nếu mà nhà bạn nào có súng bắn keo thì hãy dùng súng bắn keo để cho nó an toàn nhé. Rồi, sau đó chị sẽ như thế này. Chúng ta sẽ cố định sợi dây này ở dưới đây. Đợi nguội, đừng có cho tay vô nha, bởi vì nó rất là nóng luôn á. Sau khi sợi dây đã được cố định ở đây, còn nếu mà bạn nào không có keo sữa, keo nến á, thì cũng có thể sử dụng bằng cách là lấy một cái miếng sticker rồi dán ở đây, cố định sợi dây lại không sao hết. Rồi, đến phần trên đây, chị em mình sẽ tiến hành thắt dây nha. Tạo thành một cái mối như thế này. Thắt bình thường thôi. Đó. Khi bình thường chúng ta sẽ siết lại như vậy đúng không? Còn bây giờ mình sẽ lấy cái chỗ chính giữa này ra, mình lồng vô đây. Đó, một bên thì lồng vô bên trái, một bên thì lồng vô bên phải. Chúng ta làm được cái này. Dùng hai cái này siết lại. Vậy là đã làm được một cái sợi dây treo rồi. Nhiệm vụ còn lại chỉ là chúng ta hãy siết cho nó chặt tay một chút. Ở phía dưới chúng ta đã cố định bằng keo sữa rồi, keo nến rồi, nên là chúng ta không có lo là bị xúc ra ngoài đâu. Nó sẽ như thế này, ở bên dưới được cố định rồi nên nó không có sợ bị lệch trục đi đâu hết. Thì đây, đây cũng là một cái cách thắt dây để mình có thể cố định chai đọ được rất là hay luôn. Nhiệm vụ cuối cùng là bây giờ chỉ cần phải thắt cái này, cột vô với lại cái này gọi là gì ta, cái tay cầm hả, không, gọi là cái đồ sách nha. Xỏ cái này qua, sau đó mình sẽ thắt nút cái này lại. Rồi, vậy là đã xong lồng đèn. Sao cả nhà thấy có thô sơ quá không? Mà đặc biệt lắm nha, cái này chị em mình đem đi chơi được ha. Rồi lát nữa chị sẽ thử chiếu sáng thử xem như thế nào. Và đặc biệt là nếu mà chúng ta muốn chơi á, chúng ta có thể sử dụng lại được rất là dễ dàng nè. Đó, tháo ra, tháo luôn cái ở phía dưới ra. Vậy là chúng ta vẫn có nguyên một hũ slime đàng hoàng luôn. Thứ hai thì còn đơn giản hơn, đó chính là chúng ta hãy sử dụng một cái đồ đựng nè. Sau đó hãy bỏ xuống bên dưới là những cái charm mà phát sáng, làm một bạn charm, làm một bạn slime trong như thế này. Để xuống bên dưới thêm một chút xíu nữa bột phát sáng luôn cho đẹp, với lại để tăng độ bắt sáng của các em ấy. Cho slime trong vô, một hũ slime trong, có trong phát sáng ở dưới, bột phát sáng nữa, trang trí thêm một chút xíu kim tuyến lấp lánh bên trên.
Nếu không có thì cũng không sao, không nhất thiết. Đóng nắp lại. Đây thì chúng ta đã có một cái lồng đèn như thế này đây. Rồi ok, bây giờ chị em mình hãy thử cái độ phát sáng của em ấy ở trong đêm nhé.